Chào các bạn, thì để tiếp nối theo những cái video clip về iPhone X á, thì cái clip này mình sẽ chia sẻ các bạn thêm những cái kinh nghiệm để sang cái men dưới cho cái iPhone X. Bản này là bản Intel. Thì do là mình chưa có được cái men nên mình lấy đại cái men mà mình sang qua nó cũng bị đập á, nhưng mà thấy nó cũng còn thẳng thớm. Thì để sang men X thì các bạn sẽ phải bóc baseband, rồi bóc wifi và bóc EEPROM. Nếu như các bạn có điều kiện thì nên mua cái đới để rít EEPROM nha. Tại vì con EEPROM này nếu mà các bạn bóc qua mà nó lỡ mà nhiệt độ mà nó cao, nó làm chết data âm trọng là coi như là vứt cả cái máy luôn đó. Rồi thì các bạn thấy cái này là cái đế test men GC rồi đúng không? Thì lúc đó ở bên cái clip kia mình cũng có hướng dẫn bạn cách sử dụng rồi. Bây giờ mình sẽ review thêm các bạn về cái cọng dây cáp gọi là Smart Cap nha các bạn. Smart Cap Repair của GC nó đi kèm theo cái bóc này, nó lợi hại lắm, rất là lợi hại. Nên cái bóc này cái giá cao hơn những cái bóc khác khoảng 1 triệu là chính là do cái tiền cái cọng dây cáp đó. Rồi các bạn sẽ gắn cái cọng dây cáp này vào. Thì đây chính là cái hộp GC Smart Repair nè, SF1, SF2. Các bạn nhấn SF1 các bạn giữ yên một chút là nó sẽ hiện cái tiếng Anh thôi. Nó sẽ cho các bạn biết. Các bạn thấy không? USB, cái cổng USB đang đóng nha, là nó chưa cấp áp vượt qua cho cái men đâu. Input volt là cái máy tính các bạn cấp ra 4,75V đó. Output volt là 4V là nó sẽ cấp vào cái men các bạn. Còn output output ampere đó là cái dòng chúng ta sử dụng. Các bạn nhấn F1 một cái nhẹ cái nữa để nó chuyển qua chế độ USB Open, sau đó các bạn sẽ cắm vào cái cọng dây cáp test này. Rồi khi các bạn cắm vào ở chế độ USB Open các bạn thấy không, thì lúc này các bạn sẽ thấy nè cái dòng hàng thứ ba là output Y là ampere đó, nó sẽ tăng lên và máy tính sẽ nhận cáp và cái đó các bạn sẽ tiến hành các bạn restore thôi. Thì cái cọng dây cáp này nó giúp cho chúng ta là restore không có cần phải gắn pin, cũng không có cần phải gắn cái cọng dây cáp đuôi sạc zin cho những cái iPhone. Nó hỗ trợ full luôn á, hỗ trợ từ iPhone 6 cho đến iPhone X luôn. Nếu như trường hợp mà các bạn một cái men mà bị lỗi á, các bạn cắm cáp vào như vậy, các bạn restore bị lỗi thì các bạn nên lấy một cái bộ men iCloud OK để các bạn test để các bạn biết được cái loại trừ khả năng là lỗi do cọng dây cáp, lỗi do sợi dây hay là do cái đế của chúng ta các bạn ha. Khi các bạn test OK rồi, chắc chắn được cái đế OK và cái sợi dây cáp OK rồi thì chúng ta hãy lấy cái men lỗi để chúng ta restore. Rồi thì các bạn sẽ thấy cái hình ảnh mà mình restore bằng cọng dây cáp này nè, nó rất là đơn giản các bạn thấy không? Có một cọng dây cáp kết nối máy tính, kết nối thẳng vào cái bóc test GC và restore thôi. Nó khỏe lắm, nó hỗ trợ các bạn rất là nhiều. Ngoài ra cái cọng dây cáp này nó còn hỗ trợ các bạn thêm những cái dòng khởi động á, thì mình sẽ làm ở những cái video clip sau. Cái clip sau đây, tại nó sử dụng đến cái phần mềm của GC. Nếu mà làm chung với clip này sẽ rất là rối. Rồi thì nếu như cái việc mà đóng men vào, nhổ men ra, nếu như các bạn sang cái bộ 3 nếu mà OK đi thì nó không có gì để nói đúng không? Restore OK là nó tiêu OK, giao khách không có gì để nói. Nhưng mà lỡ xui rủi các bạn sang lên nó mất email thì sao? Hoặc là sang lên nó báo lỗi này lỗi nọ, rồi nó báo nói chung là những cái lỗi phát sinh đó, thì lúc đó chúng ta không có bộ test thì chúng ta phải đóng vào tách ra, đóng vào tách ra. Thứ nhất là cực công, thứ hai và rủi ro tăng thêm cho chúng ta đúng không? Thì nhờ cái bộ đế này thì các bạn chỉ việc ướm vào và các bạn test đúng không? Restore OK, bật lên test OK rồi đóng vào giao khách. Nhưng mà đâu có thơm đó các bạn thấy không? Cuộc đời mà nó hiện lên cái tam giác huyền thoại, các bạn thấy chưa? Nó sẽ không có email. Thì ở cái men này mình sẽ tiếp tục mình lấy ra và tiếp tục mình sẽ xem lại cái men dưới xem nó chuẩn hay chưa. Rồi mình lại tiếp tục mình dùng cái đế mình test đến khi nào mà nó có email OK, active vào trong OK thì mình bắt đầu mình đóng cái men vào lại. Đó, các bạn thấy được cái sự lợi hại của cái đế test GC và các bạn thấy được cái sự hữu dụng của cái cọng dây Smart Cap Repair của GC chưa? Như vậy mình sẽ tạm dừng cái video clip này đây các bạn ha. Cảm ơn các bạn theo dõi video này, chào các bạn, chúc các bạn thành công.